Tâm trạng của những người lính Nga bị Ukraine bắt giữ ở Kursk, nhiều lính nghĩa vụ Nga chưa bao giờ nghĩ rằng họ sẽ phải chiến đấu và đã rất sợ hãi khi bị Ukraine bắt làm tù binh trong cuộc tấn công ở tỉnh Kursk, trong tầng hầm của một nhà tù ở đông bắc Ukraine vào ngày 16 tháng 8. Hàng chục người lính Nga, một số bị thương, ngồi co ro trong những chiếc áo phông trên giường tầng. Các phòng giam có cửa thép dày để đảm bảo an ninh. Những tù nhân này không phải là những người lính chuyên nghiệp của Nga đang chiến đấu ở Ukraine, mà là những người lính nghĩa vụ bị bắt tại quê nhà sau khi lực lượng Ukraine bất ngờ tấn công qua biên giới vào tỉnh Kursk vào tuần trước. Nhiều người trong số họ còn rất trẻ và chưa bao giờ nghĩ rằng họ sẽ phải chiến đấu. Nga áp dụng nghĩa vụ quân sự đối với tất cả công dân nam từ 18 đến 30 tuổi. Họ được tuyển dụng thành 2 đợt mỗi năm, vào mùa xuân và mùa thu. Luật pháp Nga cấm những người lính nghĩa vụ được triển khai để thực hiện các nhiệm vụ chiến đấu bên ngoài đất nước. Phần lớn những người lính Nga đang chiến đấu ở Ukraine là những người lính chuyên nghiệp có hợp đồng quân sự, không phải là lính nghĩa vụ. Hầu hết lính nghĩa vụ Nga đều đóng quân ở khu vực biên giới phía Tây. Được cho là để bù đắp tình trạng thiếu hụt lính chuyên nghiệp do chiến dịch ở Ukraine. Họ tin rằng họ sẽ không bao giờ phải đối mặt với chiến tranh, vì vậy họ đã rất ngạc nhiên khi lính Ukraine xuất hiện tại căn cứ của họ ở Kursk. Chúng tôi không muốn chiến đấu, Nikolai, 22 tuổi, đến từ thành phố Chelyabinsk, cách Moscow hơn 1.200 dặm về phía đông, cho biết. Chúng tôi đã được hứa rằng chúng tôi sẽ không phải chiến đấu, nhưng có điều gì đó đã xảy ra, một số ít tù nhân Nga bị thương. Một người giải thích rằng anh ta đã rút chốt lựu đạn. Định chết thay vì bị bắt. Anh ta bị thương khi lựu đạn phát nổ và được lính Ukraine điều trị và đưa đến phòng khám để phẫu thuật lấy mảnh đạn ra. Các nhà chức trách nhà tù cho biết cơ sở này đã tiếp nhận khoảng 320 tù nhân Nga trong 10 ngày qua, trước khi họ được chuyển đến các cơ sở giam giữ khác ở Ukraine. Phần lớn tù nhân Nga là lính nghĩa vụ, viên chức này cho biết, trong khi những người khác là lính hợp đồng hoặc lính được chuyển đến từ nơi khác. Một số tù nhân trẻ tuổi rất sợ hãi khi đến nhà tù, nhưng đã dần thích nghi với môi trường mới. Nikolai và bạn tù Sergei, 19 tuổi, cho biết lực lượng Ukraine đã tấn công trại của họ vào ngày 6 tháng 8. Bộ chỉ huy ra lệnh cho họ rút lui mà không hướng dẫn binh lính phải làm gì tiếp theo. Sợ rằng họ sẽ bị giết nếu ở lại, 2 người lính nghĩa vụ đã đi bộ trong rừng trong 3 ngày, ngủ trên nền đất lạnh, Nikolai cho biết. Họ bắt gặp một nhóm xe có hình tam giác, biểu tượng của Ukraine được sơn trên các xe chiến đấu tham gia chiến dịch Kursk. Tôi cố nhớ xem đây có phải là biểu tượng của chúng tôi hay không, Nikolai nói. Nikolai và Sergei nhanh chóng bị bao vây và thẩm vấn bởi những người lính Ukraine. 2 người lính Nga được cho thức ăn và nước uống trước khi bị còng tay, bịt mắt và đưa qua biên giới. Kirill, 20 tuổi, cho biết anh đã tắt radio khi cuộc tấn công của Ukraine bắt đầu và không nhận được tin nhắn yêu cầu sơ tán. Kirill trốn trong một chiến hào nhưng sớm bị bao vây, họ nói đầu hàng và anh sẽ sống, Kirill nói. Kirill đã chọn đầu hàng và bị còng tay, bịt mắt và đưa đi bằng xe bọc thép. Khi xe dừng lại, anh được phép gọi điện cho mẹ ở Nga, những tù nhân khác cho biết họ không được phép gọi điện, nhưng được đưa giấy để viết thư về nhà. Con còn sống, con đang ở trong tù. Đừng lo, con sẽ quay lại, Nikita, 20 tuổi, viết cho cha mẹ mình vào ngày 14 tháng 8. Trong một phòng giam khác, hầu hết các tù nhân đều lớn tuổi, bao gồm cả lính biên phòng và lính chuyên nghiệp. Đây là lần đầu tiên họ phải chiến đấu và họ chưa bao giờ được triển khai đến Ukraine, ngoại trừ Askerken, 33 tuổi, một lính thủy đánh bộ. Askerken và khoảng 60 người đàn ông đã chiến đấu để đẩy lùi cuộc tấn công của Ukraine, nhưng chỉ có 4 hoặc 5 người sống sót. Những người còn lại từ chối đầu hàng và đã chết. Anh biết mình có thể phải đối mặt với án tù dài, nhưng hy vọng chính quyền Nga sẽ sớm đưa những người lính nghĩa vụ về nhà. Họ chưa sẵn sàng chiến đấu hoặc trở thành tù nhân chiến tranh. Họ chỉ là những đứa trẻ, Askerken nói. Chỉ huy Ukraine Oleksandr Syrskyi cho biết vào ngày 16 tháng 8 rằng sau 11 ngày hoạt động, quân đội nước này đã tiến sâu hơn 1 đến 3 km ở một số khu vực.
Kiev đã kiểm soát 82 khu dân cư và 1.150 km vuông lãnh thổ Nga. Ukraine cũng tuyên bố bắt giữ một số lượng lớn tù nhân trong chiến dịch liên quan đến chiến dịch ở Kursk. Chúng tôi đang củng cố các vị trí của mình và bổ sung quỹ trao đổi cho Ukraine, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky viết trên X. Ám chỉ đến cuộc trao đổi tù nhân với Nga, Moscow gọi hành động của Kiev là hành động khiêu khích trên diện rộng và tuyên bố sẽ đáp trả thích đáng. Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố rằng họ đang đẩy lùi lực lượng Ukraine ở Kursk, giành lại một số khu vực. Nga chưa bình luận về số phận của các tù nhân, nhưng việc bắt giữ nhiều lính nghĩa vụ sẽ tạo ra thách thức đáng kể cho Điện Kremlin. Gia đình của những người lính nghĩa vụ bị bắt ở Kursk vào đầu tuần này đã gửi đơn thỉnh cầu lên Tổng thống Nga Vladimir Putin, kêu gọi ông trao đổi tù nhân càng sớm càng tốt. Họ cũng cáo buộc lực lượng đặc nhiệm Chechnya Ahmad, đang chiến đấu ở Kursk, đã bỏ rơi những người lính trẻ. Đây cũng là một phép thử đối với khả năng quản lý số lượng lớn tù nhân Nga của Ukraine, những người có thể là con bài mặc cả có giá trị nếu hai bên đàm phán chấm dứt thù địch. Ủy viên nhân quyền của Ukraine Dmytro Lubinev cho biết ông đã liên lạc với người đồng cấp Nga về việc trao đổi tù nhân. Ukraine và Nga đã trao đổi tù nhân thường xuyên, lần gần đây nhất diễn ra vào tháng 7. Kiev cho biết họ đã trao trả 3.405 tù nhân Ukraine từ Nga kể từ khi xung đột giữa hai nước bắt đầu vào tháng 2 năm 2022.